một lần yêu. Khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời dài ngóng trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Thật thà anh người em mến thương, anh
nhất trai mà anh công tử chịu chơi. Những gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn châu bò năm thì đâu xa chuyện tôn hào vất vả. 500 mộng đi khắp thế gian trời, 600 mộng ta vẫn cứ dòng trời. Anh nhất hành tinh còn em nhất trần đời. Lại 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 em ơi bảo lại. Ôi dồi, làm gì mà cứ nãy giờ em cứ đi vòng vòng thế nào ấy. Anh rượt theo em ở cả hơi tài. Gấp cổ đứng lại anh nói vài câu. Sao mặt em hình như không hiểu anh nói gì vậy. Thôi bảo em mình nãy giờ đùa với em đấy. Anh công tử Bạc Liêu chính cống đây nè. Trời ơi, những trai là anh công tử hào hoa, những gái quê em quê kết con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng ngô đêm rất lặng. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh những làng trong con em những làng. Công tử giàu sang tiếng cũng vang, em có út mông xoàng. Nhà anh có ruộng cò ba thằng canh, nhà em có vườn trái cây rất bánh. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dẫn đôi làng mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê, con gái thớt lợn gà. Trai tài gái sắc đang cưới thì thật vui ghê. Trăm thuyền đuôi tơ, 50 giỏ lái trước dâu rộn ràng. À, từng bừng phao nổ, bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng huyên hương, 500 con gà trống, 600 con vịt cô. Nhất trai làng anh công tử chiều chơi, những gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm.